Bài thơ mừng 78 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam. Tác giả Nguyễn Độ. Thanh Vượng diễn ngâm. Bảy mươi tám năm đã qua, ba tư chiến sĩ cây đa tân trào, ngọn cờ tổ quốc dâng cao, thành lập quân đội cao trào toàn dân. Đại học sĩ nghiệp công nhân cùng nhau ra trận toàn quân lên đường, quyết tâm gìn giữ biên cương, chung tay bảo vệ quê hương nước nhà. Đánh tan quân giặc lùi xa, Việt Nam thống nhất bài ca khải hoàn. Niềm vui tổ quốc huy hoàng, tung bay cờ đỏ sao vàng muôn năm mê. Ơn Đảng, ơn Bác phong hàm thành lập quân đội Việt Nam anh hùng. Quân dân cả nước vui mừng, Việt Nam chiến thắng lẫy lừng năm châu. Lừng danh chấn động địa cầu, Pháp Mỹ phải chịu cúi đầu hàng vạn. Niềm vui cả nước ngập tràn, mừng quân đội Việt Nam anh.